năm hân hạnh đồng hành cùng mái ấm gia đình Việt. Quyền Linh xin kính chào quý vị. Chúng ta đang đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Mỗi tuần trôi qua chúng ta lại gặp nhau để cùng chia sẻ những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống này. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty truyền thông Bi thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Mỗi tuần trôi qua quý vị đều có thể có những sự chia sẻ đóng góp với những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống. Và trên mạng xã hội thì rất nhiều cái số tài khoản, có đôi khi đó là những số tài khoản ảo. Và ngày hôm nay thì chương trình Mái ấm gia đình Việt có một trang website chính thức. Chúng ta click vào website đó để có thể chia sẻ với từng hoàn cảnh. Website là mái ấm gia đình Việt.vn quý vị nhé. Còn bây giờ thì trước khi chúng ta gặp gỡ ba gia đình, Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta gặp gỡ hai khách mời ngày hôm nay. Họ rất là quan trọng. Họ là những thành viên có thể động viên với các đội chơi, chia sẻ với các đội chơi và cùng chơi với các đội chơi để đem về chiến thắng cho họ. Đó chính là diễn viên Kiều Anh và MC diễn viên Đình Hiếu. Rồi, chào anh. Chào anh. Chào Hiếu. Cảm ơn hai bạn đã vượt một chặng đường rất là xa. Dạ. Để đến đây cùng đồng hành với những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống. Dạ. Kiều Anh có thể nói về cảm xúc của mình với chương trình, với không gian như thế này. Thật sự thì Kiều Anh rất là xúc động đến đây tại ngày hôm nay buổi ghi hình rất là sớm, là 7 giờ sáng thưa quý vị. Thế cho nên là anh phải lên đường lúc 3 giờ sáng. Mình đến đây mong là góp một chút xíu cái sức lực của mình để hỗ trợ cho các em có những cái tinh thần nè, rồi có thêm một chút xíu về giá trị vật chất do mình phụ mà không biết được nhiều nữa. Dạ, và Anh rất là vui và anh mong là sẽ đồng hành nữa vào những chương trình như thế này, bởi vì nó rất là ý nghĩa và nó rất là nhân văn. Cảm ơn Kiều Anh. Một người em rất là thân quen quý vị, một người em luôn luôn đồng hành với những cái chương trình xã hội. Một cái chương trình gọi là đứng ngoài nắng là MC Đình Hiếu thưa quý vị. Có thể nước da Đình Hiếu và Linh gần như ngang nhau. Có những lúc anh em là cái nước da nó đen như đít nồi luôn á. Bởi vì những cái chương trình ngoài trời là đại đa số là do Quyền Linh với Đình Hiếu dẫn ha. Dạ. Rồi, chào đón em đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Thật ra ngày hôm nay thì Đình Hiếu cảm thấy rất là vui. Dẫn những chương trình thì đó là cái công việc quen thuộc của mình rồi. Nhưng mà ngày hôm nay được làm khách mời, được đồng hành với anh Quyền Linh và đặc biệt là nghe thông tin được gặp chị Kiều Anh nữa. Thì cái câu chuyện của chị Kiều Anh là cố gắng đi sớm để sợ trễ. Dạ. Còn Đình Hiếu thì sợ rằng sáng mà dậy sớm quá, sợ ra làm chương trình không nổi, thôi đi sớm trước một đêm để mình chuẩn bị tinh thần và sức khỏe. Nhưng ai ngờ ngủ cũng không được, cũng y chang vậy. Dạ. Và Đình Hiếu hy vọng rằng sẽ có một ngày thật sự có ý nghĩa, một buổi sáng nắng đẹp để chúng ta phơi với nhau một cái nắng đổ như giọt mồ hôi thật sự có giá trị. Hay quá. Đó là cái câu chuyện mà Đình Hiếu muốn chia sẻ ngày hôm nay ạ. Cảm ơn hai bạn rất nhiều. Chắc chắn ngày hôm nay những cái giọt mồ hôi các bạn đổ xuống đây đều nó có giá trị. Đầu tiên là mặt tinh thần, động viên và chia sẻ. Và tôi không biết đổ mồ hôi thế nào, nhưng mà chắc chắn các bạn sẽ đổ mồ hôi rất là nhiều luôn á. Thậm chí là người ta đổ những giọt nước mắt nữa. Đầu tiên thì tôi nghĩ rằng Kiều Anh sẽ gửi tặng một cái câu hát gì đó. Nghe Kiều Anh hát hoài ở trên truyền hình, một nghệ sĩ hài rồi cải lương ca hát cái gì Kiều Anh cũng làm được hết. Không lẽ giờ không có một cái câu hát nào đó gửi tặng mọi người? Dạ, tên Quyền Linh đã gợi ý mà đã gài như vậy rồi thì nó quá chính xác. Có gài nữa. Ra buổi sáng đây thì Kiều Anh cũng hát một cái câu vui vui thôi ha, một chút câu giọng cổ rồi chút xíu tân nhạc ha, xí xí vậy thôi. Bây giờ quý vị tưởng tượng anh Quyền Linh là rất là đẹp, nét đẹp lao động, nét đẹp mà coi như là đã giúp cái như là hỗ trợ tinh thần cho tất cả biết bao nhiêu ngàn gia đình. Từ lúc mà em biết là anh làm chương trình như thế này, những ý nghĩa như thế này, thì thôi mình tưởng tượng đi, anh Linh đã đến lúc mà 80 tuổi anh Linh vẫn đẹp như vậy, đúng không quý vị? Thì bây giờ là một chàng trai 80 tuổi và một chàng trai 80 tuổi và một cô gái 18 tuổi vẫn yêu chàng trai 80 tuổi này. Không, lúc đó anh vẫn trứng sừng sững như vậy, anh vẫn trứng sừng sững như vậy, anh vẫn làm nhiều chương trình như thế này. Ok. Tuy anh Linh đằng ngoài 80 mấy tuổi, lứa tuổi về chiều tốt điểm pha sương, nhưng em tìm thấy trong anh một tình yêu nóng bỏng và quyết cùng anh đi hết đoạn đường. Tình cái chữ tình này thấm quá.
Khi đã yêu em mơ ước cho mình được có một người tình lý tưởng, tuy hơi già nhưng hết già yêu em. Anh vô tình anh chẳng hiểu cho em trong những đêm sầu thương. Lòng ước mong qua pháo nở đo đường, nhưng mộng lòng không tròn. Vì sao hỡi anh chắc một mình em hiểu. Anh thường bảo rằng từng cảnh dù chông gai, anh vẫn là anh yêu muôn đời muôn kiếp. Cho dù anh bối rối nhưng tâm sự em mang. Nói đi anh sao nửa chừng rồi nín lặng. Tình yêu ơi còn đợi đến bao giờ. Anh biết không, mấy người trẻ trẻ nhưng hiếu giờ em sợ lắm anh ơi. Họ yêu hôm nay rồi mai dễ dàng quên làng. Khi đã yêu em không hề ân hận, cho để mà đòi thì còn đâu đẹp mà tình yêu. Ôi là trời. Nghệ sĩ là vậy đó, mở hàng nhẹ nhẹ nghe mà thấy nó trọng lượng quá. Nó ngọt như mía lùi. Cảm ơn Kiều Oanh, những giai điệu hết sức ngọt ngào và không thể thiếu những cái giai điệu của Đình Hiếu. Thôi vừa là diễn viên mà vừa là nghệ sĩ ca MC. sĩ. Thôi thì đến với chương trình thì hát khúc giữa cho nó vui ha. Đúng rồi. Và con tim đã vui trở lại, tình yêu đến cho tôi ngày mai, tình yêu chiếu ánh sáng vào đời, tôi hy vọng được ơn cứu rỗi. Và con tim đã vui trở lại, và niềm tin đã dẫn về người, tròn tâm hồn nguyện yêu mãi xin người mà thôi. Cảm ơn những cái giây phút cũng rất là vui. Đó là cái lời động viên, một trong món quà tinh thần đầu tiên dành cho cả ba gia đình ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với hình ảnh của ba gia đình. Không biết họ làm công việc gì, không biết nghề nghiệp ra sao, hoàn cảnh thế nào. Xin mời quý vị đến với hoàn cảnh gia đình đầu tiên. Tên là Đoàn Thị Tuyết Vi. Hiện tại con đang sống với mẹ và chị hai. Mẹ con năm nay 55 tuổi và chị hai con học lớp 8. Ba con chết từ hồi con lớp 2 rồi ạ. Ba đi lượm đều mướn với mẹ là ba mất ở tại trên rẫy. Đang lượm thì uống nước ngọt xong rồi cái kêu em ơi lại đây anh nói cái này nè, thì nói cái gì thì buông cái vỏ điều là chạy tới, là cái nói mà sao anh uống một chai nước ngọt mà sao nó tê nửa thân người rồi em ơi. Cái nói vừa xong là lên tới não là nằm xuôi tay gì luôn. Tình hình sức khỏe của mẹ con khá yếu. Một tháng trước mẹ con mới bị xe đụng, làm cho cái lưng mẹ bây giờ càng đau thêm. Mẹ con phải nghỉ mấy ngày về cái đau lưng đó. Con tức giận lắm vì người đó tông xe mẹ con mà không có một lời xin lỗi. Con xót lắm, con buồn nữa. Ta nói là đi chụp phim là cái xương sống mà nó bị nứt, nó nứt một đường. Mẹ nói là dù có mệt thì cũng phải làm để kiếm tiền để con ăn học hành người. Mẹ con đi làm hàng ngày thì kiếm được 150, có ngày 200. Tiền học của hai chị em con là chị hai hơn 1 triệu, còn con là 1.740.000. Thì đối với gia đình chị Tuyết thì công việc chính của chị thì hiện nay chị là một cái người phụ nữ thì cũng đã chồng thì chết rồi, mà chị thì bị bệnh nữa, không được bình thường như mọi người, nó khác với mọi người cái đó, về cái nhận thức, về cái hành vi của chị ấy. Về cái hoàn cảnh của chị thì hiện nay thì đang còn nợ ngân hàng chính sách
xã hội huyện Đạ Hoai. Trước kia thì cho chị vay để mà chăn nuôi sản xuất, kinh doanh và chăn nuôi bò. Thì tuy nhiên thì sau này một thời gian thì chị nuôi bò thì cũng không may mắn cho chị, thì lại bò lại bị chết. Thì từ đó đến nay thì chị vẫn chưa có cái khả năng để trả nợ được. Khi mà trời mưa lớn á, là nước mưa từ trên mái nhà nó dột xuống, gần như ướt hết nhà luôn. Con muốn sau này con làm cô giáo, có tiền lương ổn định để chăm sóc cho mẹ với lại em. Mẹ là người sinh ra con, cũng là người nuôi lớn con nên con rất thương mẹ. Con cảm ơn mẹ vì đã nuôi lớn con và chị Hai khi ba mất. Và con hứa sẽ cố gắng học giỏi để thành tài nuôi mẹ. Rồi, chào đón cả nhà đến với Mái Ấm Gia Đình Việt. Chào chị, chào các con. Nào, nhìn những giọt nước mắt chị rơi mà không ai có thể ngừng chảy trên mắt của họ được. Chắc chắn rằng những nỗi đau này không chỉ của riêng chị đâu, mà mọi người cũng đang đồng hành và chia sẻ đó chị. Hoàn cảnh đúng là khó quá. Sao chị không đi bệnh viện chữa trị cái vết nứt đó đi? Có đi chữa trị mà không có tiền. Rồi cái chỉ là mua thuốc uống thôi. Chị có vườn có ruộng gì không? Dạ không, đi làm mướn làm thuê đặng nuôi hai bé thôi. Con gái lớn nè, ở nhà mẹ có thường xuyên khóc vậy không con? Dạ có. Buổi Vậy tối lúc con với em ngủ rồi á, là mẹ hay khóc một mình vậy á. Rồi lúc đó con chia sẻ gì với mẹ? Con nói mẹ đừng buồn, chuyện qua rồi thì qua đi, cố lên mẹ. Sau này con làm có tiền con sẽ nuôi mẹ lại. Con nghĩ sau này con sẽ làm gì để có tiền nuôi mẹ? Dạ, ước mơ hồi nhỏ của con là được làm cô giáo. Kinh tế gia đình như vậy, không biết thế nào nữa. Thật ra khó con à. Mẹ con sức khỏe càng ngày càng kiệt quệ đó. Nếu mà không điều trị mà cứ khóc thế này, đêm nào cũng khóc như vậy. Tinh thần nữa, Tinh thần về nữa. thể xác rồi còn tinh Đó. thần nữa chịu không nổi đâu. Em để ý trong cái video clip đó là em ấy nói chuyện á, rất là thương mẹ, thương kinh khủng lắm. Thành ra chị không có cái sức mạnh nào bằng sức mạnh của tình mẹ thương con, giống như chị đã hy sinh từ bấy lâu nay. Chị hãy cố lên. Bây giờ là nếu như mà có số vốn thì chị có ý nghĩ chị định làm gì không? Chị định làm gì? Cho tôi một số vốn thì tôi kiếm một chỗ ngồi tôi buôn bán đặng kiếm tiền nuôi cháu ăn học. Đó. Thì em nghĩ là nó hợp với cái hoàn cảnh bây giờ. Thôi thì hôm nay là cái cơ hội gia đình mình được tham gia chương trình. Và có vẻ như trọng trách dồn lên cô con gái út trong gia đình ha. Đúng rồi. Ngày hôm nay thì con được giao trọng trách là đại diện gia đình mình tham gia chương trình. Thì lúc này cảm xúc của con thế nào? Dạ, con rất là vui khi được tham gia chương trình. Và con cũng muốn giành được một số tiền nào đó để cho mẹ con bớt khổ. Nó nhỏ mà nó suy nghĩ rất Con là có nghĩ sâu cái luôn trọng trách ngày hôm nay nặng nề cho con không? Không nặng. Không. Đâu có cái nặng nào bằng cái gánh nặng mẹ đang mang, đúng không cưng? Có lẽ ở tuổi của các bé, mà nếu ở trong những cái hoàn cảnh khác á, ở cái tuổi này chỉ tập trung vô cái việc học thôi. Nhưng các bé ở đây thì vì cái hoàn cảnh và điều kiện hiện tại của gia đình mình khiến các bé phải suy nghĩ nó lớn hơn so các bạn đồng trang lứa, bởi vì các bé hiểu được cái nỗi khổ của gia đình mình. Nhưng từ đó thì qua chúng ta thấy được cái ánh mắt của các bé nó có sự quyết liệt, có sự cố gắng và có sự quyết tâm. Thôi thì mỗi gia đình một hoàn cảnh, thì hoàn cảnh mình đang như vậy thì hai con cứ cố gắng và hướng tới một tương lai tốt đẹp khi mà gia đình mình ổn định hơn. Biết đâu từ chương trình này đây là một cái cơ hội để mình thay đổi và giúp gia đình mình hướng tới một tương lai tốt đẹp hơn nghe. Mà với lại sẽ làm cho con trui rèn, con bản lĩnh hơn, mình phải mạnh mẽ hơn gấp đôi để vừa học giỏi nè, vừa tiếp cái gì đó coi như là quán xuyến, rồi coi như mình phải lanh lên, mình phải nhanh nhẹn lên, tất cả để phụ giúp mẹ và chị một tay, đúng không con? Rồi. Cảm ơn Kiều Oanh với Đình Hiếu đã có những lời chia sẻ để có thể các bé mạnh mẽ hơn trong cuộc sống, chúng ta có thêm nhiều niềm tin trong cuộc sống. Thưa quý vị, số tài khoản của gia đình của em Vi đang chạy trên màn hình, và quý vị muốn chia sẻ một chút tình cảm của mình, chúng ta nên vào trang website của Mái Ấm Gia Đình Việt.vn để chính xác hơn quý vị nhé. Còn bây giờ, Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh thứ hai.
Con tên là Quách Thị Tuyết Như, học sinh lớp 9A2 trường Trung học cơ sở Nguyễn Bỉnh Khiêm. Con đang sống với gia đình bác ruột. Bác là chị hai của mẹ con. Nhà tôi thì có mẹ già rồi, 2 đứa con đi học, rồi thêm bé cháu nó là 3 đứa. Nhà tôi làm vườn, rồi chăm được ít tiêu, ít cà phê, rồi chăm sóc vậy. Một năm thì nhà tôi thu hoạch được chừng 45-50 triệu thôi, mà chưa có tính tiền chi phí rồi tiền phân, tiền chăm sóc. Con sống nhà bác được khoảng 9 năm rồi, tại do mẹ con tinh thần không được minh mẫn đi lạc nên là bác con dắt con về nuôi. Từ nhỏ con không biết ba con là ai, con mới hỏi bác là ba con đâu rồi. Bác trả lời là bác cũng muốn tìm bà con nhưng mà lại không biết ở đâu ấy. Thế Như nó tội lắm, ba mẹ thì không có. Lúc nó sinh ra được vài tháng là ở với bà ngoại. Bà ngoại mẹ nó khờ không biết gì đó. Mẹ nó từng bế nó đi đó, rồi tôi đi kiếm về được rồi. Mà thôi nuôi đưa về bà ngoại chăm được vài năm mới là nó lên ở với tôi là từ hồi 4 tuổi rưỡi đó. Mẹ bé Như đi lạc là cách đây 9 năm rồi. Gia đình cũng không có biết còn sống hay mất nữa. Lúc con được 2-3 tuổi thì lúc đó mẹ ở bên cạnh con. Con muốn mẹ ở lại với con và quay về với con. Đối với con thì một gia đình mà có đủ ba với mẹ thì con là một điều con rất là mong ước. Con thật sự rất là ngưỡng mộ những bạn mà có ba mẹ. Con thấy bác rất là vất vả bởi vì đi kiếm tiền để trả tiền học cho hai chị của con và con. Bác yêu thương con như là con ruột của mình. Nhiều khi áp lực vì tiền thì con cái thì nó học. Con gái lớn thôi của tôi nó kêu là thôi để con nghỉ cho. Con cố học hết 12 rồi con nghỉ cũng được, còn không để cho 2 đứa em nó học. Tay con bị tật từ nhỏ và từ lúc con sinh ra đã bị như vậy. Cầm những cái đồ nặng thì tay nó sẽ bị đau. Lâu lâu cũng có người treo kêu là tay càng cua. Vậy chi mà những lúc con buồn thì có ba mẹ bên cạnh an ủi con. Bây giờ thì con chỉ có thể chia sẻ với bác thôi. Bác nói là sau này lớn lên sẽ cho con đi phẫu thuật để cho con có một đôi tay lành lặn. Tôi thương bé còn hơn con mình luôn á. Tại vì con mình nó còn biết cha biết mẹ, còn nó có biết cha mẹ là ai đâu. Nên là thương lắm. Tôi mong muốn bé nó học được ít nhất cũng phải hết 12 để cho nó đỡ khổ, nó có cái tương lai của nó một xíu. Con muốn trở thành bác sĩ vì con thấy có rất là nhiều người họ bị bệnh nhưng mà họ không có cứu được. Bác ơi, con muốn nói rằng là sau này con lớn lên con sẽ đi làm kiếm tiền để trả ơn lại bác đã nuôi dưỡng con. Rồi, chào cả nhà đến với Mâm Gia Đình Việt. Dạ, chào chị. Chào cô, chào con gái chị thân yêu. Dạ. Nhìn con mà thú xót quá. Không biết mặt ba mà cũng không gặp được mẹ nữa. Có tin tức gì không con? Dạ không. Cô ơi, mình nghĩ rằng mẹ của bé sẽ đi đâu và làm gì? Giờ cũng không biết nữa. Bao lâu rồi? Chắc 10 năm rồi. 10 năm rồi đó hả? Mình không có ai đi tìm không? Dạ có, mà tại vì mẹ nó bị thần kinh á, đi ra đường là không biết đường về. Hồi mẹ đi nó có 30 mấy ký à. Bây giờ mạng xã hội phát triển rất là nhiều. Nếu mà thông qua chương trình á, mình có thể kêu gọi mọi người. Đúng rồi. Mẹ con tên gì? Dạ Quách Thị Nhường. Quách Thị Nhường. Dạ. Bao nhiêu tuổi? Sinh năm 82. Sinh năm 82. Ở ấp nào, xã nào? Xã Đắc Hà, huyện Đắk Rò Long, tỉnh Đắk Nông. Đó, nếu như quý vị nào có thể có tin tức về tên tuổi cũng như địa chỉ, quý vị hãy tìm và thông báo cho chương trình được biết. Biết đâu thông qua chương trình sẽ tìm được mẹ của con. Bây giờ nếu cho con một điều ước thì con sẽ ước gì? Ước mẹ quay trở về với con. Đó quý vị thấy không? Chỉ có mẹ bên cạnh mình
Cho dù mẹ không có tiền bạc, không của cải, nhưng đó là cái tinh thần rất lớn. Đó là một động lực, đó là một trong những cái nền móng rất tốt cho con của mình. Rất tiếc là mẹ con về mặt tinh thần á không có tốt nên không có tìm hiểu được về có thể quay về. Nhưng nếu ai đó bắt gặp tên tuổi như vậy, quý vị cố gắng giúp giùm cho bé nha. Yeah. Em rất ngưỡng mộ chị, rất ngưỡng mộ và tôn trọng và thật sự biết ơn. Chị rất là hy sinh, em nói thật sự, tại vì chị cũng có con. Đúng không anh? Cũng đúng là rồi, gánh chị nặng. mấy đứa rồi? Hai đứa. Bé này là 3. Tức là chị tâm sự là chị còn thương con bé này hơn 2 đứa con ruột của chị luôn mà. Đúng rồi. Cái thời điểm đó mà quyết định nhận cháu ruột của mình về nuôi đó, bản thân chị lúc đó có suy nghĩ điều gì để đưa ra cái quyết định là nhận cháu của mình về nuôi ạ? Dạ không ạ. Tại mẹ nó bế nó đi lạc cái rồi gia đình kiếm được. Sợ mẹ nó khờ lên cơn nó không biết gì, bế nó đi sợ người ta bắt mất á, rồi chị lo cái là tôi lo cái là đưa cháu về nuôi thôi, còn không suy nghĩ gì hết. Dạ đúng rồi. Có lẽ lúc này đây cái điều may mắn nhất của con chính là có một người mẹ thứ hai đã đồng hành với con gần 10 năm nay và còn về tương lai của mình nữa. Hy vọng ngày hôm nay thì chương trình sẽ hỗ trợ gia đình đã có một cái ít vốn nào đó để giúp cho con có tiền học phí để tiếp tục cái hành trình của mình. Mong rằng sắp tới con sẽ bước chân vào giảng đường đại học. Đó là sự nỗ lực và sự thành công của bác con rồi. Thưa quý vị, số tài khoản của gia đình Nam Như đang chạy trên màn hình. Chúng ta có thể cùng chia sẻ tất cả những cái tình cảm của mình và nhớ vào website maiomgiadinviet.vn quý vị nha. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị đến với hoàn cảnh thứ 3 trong ngày hôm nay. Con tên là Thị Trúc, năm nay con học lớp 6, học trường Puprang. Hiện tại con đang sống với bà, với mẹ, anh. Chồng tôi mất do bệnh ung thư phổi. Ban đầu thì đi khám ở Tuy Đức, tưởng đi khám thông thường thôi, tại vì anh bị vẫn còn khỏe mà cũng không biết là bệnh tới mức đó. Đi vào Tuy Đức rồi xong họ chuyển vào Đắk Nông. Ở Đắk Nông thì 4 ngày rồi họ chuyển vào thành phố. Cũng đi vay đi mượn chỗ này xong rồi đi chỗ kia. Bác sĩ bảo là nếu mà điều trị thì nếu mà tiếp tục vào bệnh viện thì tầm 2 năm đổ xuống. Tôi bán miếng đất ở bên kia tại vì bán gấp gáp rồi không có giá. Một rát được 60 triệu vậy thôi. Cái tiền đó đi lại cũng hết, kéo dài được 1 năm. Lúc ba còn sống thì ba có dẫn gia đình đi chơi thác, đi chơi xung quanh. Ba cho tiền mua bánh, đồ ăn. Lúc ba mất thì không ai cho. Ba cho con được đi học và mua quần áo để mặc. Khi mà ba mất, mẹ cực khổ là đi làm kiếm tiền nuôi con. Kiểu như đi làm ruộng này kia thì cũng không có ai đi xe càng, không có ai trách. Mọi công việc ở nhà không có đàn ông thì nó khó lắm, nói sao cho được. Còn bố thì con cũng thấy mẹ cũng không có đỡ làm nhiều việc. Còn bây giờ thì một mình mẹ làm. Lúc còn bố thì ăn thịt, mà bây giờ mất bố thì ăn rau. Ít khi mẹ mới mua thịt một lần. Bọn con ăn cái gì cũng được. Cái hôm hai vợ chồng còn khỏe thì lúc cái đất đó chưa bán này, cũng trồng cà để mưu sinh, nhưng mà mượn tiền nhà nước này 50 triệu mua ống với lại mua cái máy tưới. Hiện tại cái nợ mượn trong hàng xóm thì tầm 15 triệu. Không có anh thì cuộc sống vất vả hơn. Đi bệnh viện 1 năm rồi công việc cũng mất rồi. Thường ngày
hai anh em con đi học thì đi bộ. Một tuần thì mẹ mới cho một ngày 10.000 để hai anh em chia đều. Hiện tại thì nhà con đang ở là bằng ván và tắm bạt tránh cho nước mưa vào nhà. Sức khỏe của bà già thì yếu rồi. Tháng 3 này đi mổ ruột thừa rồi. Mắt của bà bây giờ cũng không thấy, chỉ mờ mờ thôi. Bà thì bà không đi làm được. Tại vì bà đi xuống dốc lên dốc bà không đi được. Bị chân tay bị thoái hóa cột sống rồi. Hiện tại sức khỏe cháu điều trị thì thiếu máu với lại bị ho. Đi khám là bị tổn thương phổi. Tầm 2 tuần nay rồi họ báo là uống thuốc xong rồi lên tái khám. Mà chưa lên tái khám tại vì tôi không có tiền. Mong muốn nói với hai cháu là cố gắng học hành, đừng lo cho mẹ và bà ngoại, cứ lo việc học và cho hai cháu được mạnh khỏe. Nếu hai cháu đi học tôi quyết tâm tìm công việc từ đầu năm đến cuối năm để cho hai cháu đi học. Mong muốn của ba là con sống là cho con học giỏi ạ. Con hứa sau này con học giỏi, con sẽ lên đại học để kiếm việc làm để giúp đỡ mẹ và bà. Con mong muốn làm cô giáo để dạy các em và con chỉ ước mơ như thế thôi. Con có vài điều muốn nói với mẹ là con sẽ học hành thật giỏi và không để mẹ lo lắng vì nghèo khổ. Chào đón gia đình đến với Mam Gia Đình Việt. Chào chị, chào các con. Vào đây nào. Dạ qua đây cưng, qua đây, qua đây con. Trời ơi đẹp quá. Bây giờ cái công việc mưu sinh của mình là ai thuê gì làm đó chị hả? Dạ ở trong bon thì mấy chị em có công việc gì thì em làm cái đó. Quý vị có nghe lời con trai của chị nói không? Lúc ba còn sống thì ăn thịt, lúc ba mất rồi thì ăn rau. Một câu đơn giản nhưng mà chắc chắn những người mẹ nào cũng đau xé lòng về những câu đó, đúng không chị? Mỗi lần mà chúng ta không có tiền mua gạo, mua thức ăn này kia thì mình dựa vào đâu, mượn ở đâu ra? Dạ mượn ở chị em hàng xóm ạ. Rồi coi như là đánh đổi qua ngày, đỡ ngày nào ngày đó rồi làm trả lại phải không? Dạ. Mình có đất đai để trồng cái gì ở trong làng không chị? Đất hôm trước thì trồng chưa chết thì có đất trồng mắc ca thì trồng cà phê thì cũng 10 mấy năm rồi, nhưng mà tại vì bệnh tật bán rồi không có tiền mà chữa bệnh. Còn bây giờ thì tầm 2 sào mới trồng mắc ca. 2 sào vẫn mấy? còn 2 sào. Cũng được đó. Chúng ta phát triển kinh tế gia đình bằng cái cách trồng mắc ca cũng được. Bây giờ cái vốn mắc ca mà trồng thì nó cũng không nhiều lắm. Vấn đề là hai con sẽ phụ chị. Đây cũng là một cái hộ gia đình khó khăn nhưng vẫn còn cái đường ra. Đúng rồi. Vẫn còn những cái lối mà mình đi riêng cho mình có thể nó phát triển được. Quan trọng là hai con học giỏi để cố gắng nỗ lực thôi. Dạ, thật ra theo em cảm giác biến cố lớn nhất của gia đình này chính là người trụ cột của gia đình, người chồng, người cha là phát bệnh và mất đi. Thì cái đau thương nó còn ở lại về mặt tinh thần. Mà đất đai phải bán đi rồi công việc nó lại bấp bênh, thu nhập không ổn định thì khiến cho cuộc sống đang rơi vào một cái hoàn cảnh khó khăn nè. Bây giờ thì làm sao mình vượt qua được cái biến cố này, mình vượt qua được cái khó khăn này thì tương lai mình sẽ đỡ vất vả hơn. Con gái, con buồn nhất là gì trong gia đình của mình? Lo cho mẹ. Lo cho mẹ? Tại sao lo cho mẹ nhiều nhất? Tại vì mẹ khổ. Mẹ khổ, thấy chưa? Con gái nó biết mẹ khổ nó lo cho mẹ vậy đó. Nó cảm nhận được cái khó khăn, cái khổ của mẹ như vậy là tốt rồi. Con phải làm sao học thật giỏi nè, để đáp đền cái công sức của mẹ con khổ cực để lo cho con học. Quan trọng là tụi con biết hướng phấn đấu để vươn lên thôi. Hy vọng ngày hôm nay gia đình chúng ta sẽ được may mắn để có thể có giá trị giải thưởng càng cao càng tốt nha. Thưa quý vị, số tài khoản cũng như là thông tin gia đình đang chạy trên màn hình. Quý vị có thể chia sẻ những cái thông tin về tình cảm của mình dành cho gia đình, hoặc là chúng ta có thể vào trang website mamgiadinviet.vn để chúng ta chia sẻ một chút gì đó tình cảm của mình. Một trong 3 gia đình ngày hôm nay quý vị nhé. Còn bây giờ trong khuôn khổ của chương trình, chúng tôi sẽ giúp 3 gia đình để vượt qua những thử thách, để có những giá trị giải thưởng như thế nào tôi chưa biết. Quan trọng là sự nỗ lực của từng thành viên trong gia đình. Đầu tiên thì Quỳnh Linh sẽ mời quý vị chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho hai khách mời ngày hôm nay, đó là Đình Hiếu và Kiều Anh. Mới ấm ra đời
Bây giờ thì chúng ta quên đi những nỗi buồn nãy giờ đi ha. Mình tham gia thử thách này cho nó vui. Rồi. Này á, là một thử thách để chúng ta dành một cái quyền ưu tiên cho cả 3 gia đình. Wow. Nếu có quyền ưu tiên này thì 3 gia đình họ sẽ nhẹ nhàng hơn với thử thách của họ. Wow. Còn nếu như không có quyền ưu tiên này á, là 3 gia đình có đi là đôi khi thua cuộc á, là 2 bạn chịu trách nhiệm. Ôi trời, là nặng nề lắm á. Em tưởng vô cái chơi trò chơi á, cái tinh thần em nó đẩy lên. Tại bởi vì nãy xem clip chia sẻ nó bị trùng xuống. Mà bây giờ anh kêu là vô đây mà thi mà không hay gia đình sẽ khó đạt được, tự nhiên nó rớt nữa rồi. Nó rớt nữa rồi. trách nặng nề trao dai em quá. Bây giờ 1 phút 30 giây là 2 bạn búng văng hết cái nút này. À. Đó. Giờ có 8 cái chai. Chị định búng từ đâu qua, là chị định búng sao nói em biết đi. Chị bên phải qua, em bên trái lại đi. Rồi bịt mắt lại mau lên. Trước khi búng văng mấy cái nắp này, 2 bạn quay 3 vòng. Trời ơi. Rồi bắt đầu quay. 1 2 3. Em bị rối loạn tiền đình anh ơi. Em bị rối loạn tiền đình anh ơi. Rồi bắt đầu. Tiến tới. Đó. Kiếm cái nắp búng đi. Ủa không phải có cho vịnh chai không vậy? Không cho vịnh chai, không được vịnh chai mà mò sao ra cái nút mà bấm. Thấy hơi gió. Đó, hơi gió ha. Khán giả ơi cứu em. Trái phải. Bấm đi. Trái phải. Phải. Đúng rồi. Phải. Cái này khó nha. Qua phải. Trời ơi. Cái này làm sao? Bấm đi, bà búng đi Hiếu. Đừng nó tối thui rồi. Bà quanh bà quơ tùm lum kìa. Không có được rời trái. Thụt lui. Quay ra sao búng đâu đó nội. Sao? Trời ơi. Trời ơi. Bà quanh mới làm cái gì vậy? Cái này là phạm quy. Để cho ông Hiếu làm. Hiếu đi, qua trái. Cái này cái tường sân khấu tôi biết rồi, về hướng này. Đúng rồi. Đúng rồi đó Hiếu. Mở đường trên lên. Mở được rồi, quanh mở được rồi. Giờ ủa em Hiếu con thôi. hả? Hiếu búng đi. Từ từ. Rồi. Rời trái, không được rời trái. Ủa sao đổ hết trơn rồi? Không được rời trái rồi. Đó tiếp tục đi. Búng tiếp, búng luôn. Búng tiếp nữa. Búng luôn. Còn bên phải qua phải. Qua bên kia luôn, búng đi búng. Búng đi. Trái, khán giả nói trái ông ơi. Trái. Cao lên. Tay tay nó búng. Rồi xong. Giang nữa. Xong rồi búng đâu đây nữa. Trời ơi, quá. Hồi nãy em thấy rồi, lúc em đi xa em để ý rồi. Cái anh, tại anh biết sao em thắng không? Anh xẹt nha em vậy nè. Là em nghe hơi gió em theo anh thì em mới nhớ trực bên đây là hơi gió mới trời vàng mà quần cái rớt trời còn gì nữa đâu. Trời vàng quá trời đất luôn hả. Rồi một tràng pháo tay dành cho Đình Hiếu và Kiều Oanh. Bây giờ mình có được cái ưu tiên mở cho mọi người thấy là gì? Trời ơi, được giải 3 kg cà phê. Chúc mừng. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho 3 em trong ngày hôm nay. Xin mời. Ngay bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thử thách với 3 em. Đó là em Vi, em Như và em Trúc. Cảm ơn Đình Hiếu với lại Kiều Oanh đã tặng quyền ưu tiên cho cả 3 em. Và hy vọng quyền ưu tiên đó sẽ giúp cho cái thử thách này nó nhẹ nhàng hơn nha. Thời gian là tùy các bạn quyết định. Các bạn làm sao càng ít thời gian càng tốt. Nhiệm vụ các bạn là gì? Vượt qua chướng ngại vật đi qua cầu khỉ và chúng ta lấy cà phê đem về đây. Lấy bằng cái muỗng này. Đó. Lấy hết cái dĩa cà phê về là xong. Đi thì có thể chạy lên cho nhanh, nhưng đem cà phê về thì phải vượt qua cái chướng ngại vật đi cầu khỉ. Đội nào xong báo chú Quyền Linh. Bấm đồng hồ dừng lại nha. 3, 2, 1 bắt đầu. Chạy đi. Không chờ ai hết. Chúng ta cứ thế mà làm thôi. Sao vậy con? Trời ơi, nó đi mà quên cái muỗng. Chạy đi. Đúng rồi. Lấy cà phê đem về. Cố gắng đừng có để rớt cà phê nhiều. Đó, vượt qua chướng ngại vật luôn. Đem về hết cà phê là được. Nhanh lên đi các con. Cố gắng nhanh lên. Đây là cơ hội đó, có thể chinh phục được. Từ bình tĩnh. Cố gắng đừng đổ ra ngoài nhé. Đừng đổ ra ngoài. Nhanh lên. Nhanh và nhanh. Đừng có đổ ra ngoài các con. Nào. Cố lên. Chậm mà đúng rồi, giỏi đó con. Đi luôn đi. Qua luôn. Càng nhanh càng tốt. Để xem đội này còn nhiều cà phê. Bằng mọi cách nắm cái tay vô. Nắm luôn cái tay vô, đừng cho nó rớt. Nắm vô vậy luôn vậy nè. Đúng rồi đó Vi. Đó, đúng rồi. Giữ cà phê đừng có cho rớt ra ngoài.
Cà phê Đắk Nông thơm lắm. Từ Chúng ta đang đến với thử thách đầu tiên dành cho ba em Như, em Trúc và em Vi. Thử thách này đội nào có thời gian thấp nhất thì đội đó sẽ có cơ hội chiến thắng. Đến với những thử thách này để các con quen đi những cái sự khó khăn, những trải nghiệm trong cuộc sống. Chúng ta phải nỗ lực để vượt qua những khó khăn trong cuộc sống và khám phá chính bản thân của mình, để chiến thắng bản thân của mình. Đó là một trong những cái thông điệp của chương trình để giúp cho các bạn trẻ có thể hiểu hơn về giá trị của sức lao động, giá trị của sự vươn lên trong cuộc sống. Đúng rồi, nhanh lên, đúng rồi. Vi hay lắm. Bạn Vi, bạn Như và bạn Trúc, nhanh lên. Chúng ta đua với thời gian nào. Còn có mấy muỗng à. Lấy nhiều lên, cố gắng lấy nhiều cà phê lên. Vô hết luôn. Bứt phá nào, nhanh lên. Gom hết cà phê luôn. Lụm hết ngoài đây luôn. Lụm hết ở ngoài đây. Gần hết rồi. Lụm hết, chạy về luôn, nhanh lên. Bạn Trúc đang nỗ lực gần hết cà phê rồi. Nhanh lên Trúc ơi. Trúc gần hết rồi, chạy về luôn. Nào, nhanh lên Trúc, nhanh lên. Xong. Bạn Vi xong trước, xong tới bạn Trúc. Và bây giờ thì bạn Như đang về đích. Rồi, xong. Như vậy là ba đội đã hoàn thành, nó xích sao thời gian luôn. Con thấy sao Vi? Nhưng mà Mệt. Nhưng mà vui không? Hồi đó giờ có bao giờ con làm hết sức mình như vậy không? dạ, trong học tập có. Trong học tập thì có đúng không? Và trong lao động thì chưa có đúng không? Chúng ta cần có sự trải nghiệm hết sức mình để mình hiểu bản thân mình giới hạn tới đâu. Rồi, Như sao? Kiểu thấy mệt. Cũng mệt. Ở đây không phải là bắt con làm mệt mà muốn con khám phá chính bản thân của mình để xem mình làm tới đâu, mình nhanh cỡ nào. Cần phải có những cái cuộc thi như vậy con ha. Rồi, bạn Trúc chắc chắn là mệt rồi đúng không con? Nhưng mà lý do làm sao mà nó thúc đẩy con làm nhanh như vậy, chạy nhanh như vậy? Sao con cũng không biết. Không biết hả? À, bạn chưa biết. Và chú Huy Linh sẽ cho con biết rằng đó là lý do con muốn vượt lên chính mình đó. Lý do con muốn khám phá bản thân con. Lý do là con muốn chiến thắng để đem về giá trị giải thưởng cho gia đình con. Thành ra con nỗ lực như vậy đó. Rồi, chúc mừng các con nhé. Bây giờ chúng ta sẽ công bố kết quả. Đội có thời gian thấp nhất đó là bạn Vi, 4 phút 28 giây. Chúc mừng Vi. Sát nút luôn nha quý vị. Đó là bạn Trúc, 4 phút 30 giây. Chúng ta hơn thua nhau có 2 giây thôi. Người đang gọi là có thời gian cao chút xíu nhưng không sao. Đó là 4 phút 34 giây. Rồi, đó là những sự nỗ lực của các bạn nhỏ. Cảm ơn các bạn rất là nhiều đã cho tôi thấy rằng trong cuộc sống ta cần phải nỗ lực, cần phải cố gắng, cần phải vượt qua tất cả mọi trở ngại để ta đi đến thành công. Chúc mừng các bạn. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho Kiều Anh và Đình Hiếu. Trời ơi, trời ơi. Rồi, cảm ơn quyền tiên các bạn dành cho ba đội chơi mà họ đã vượt qua rất là nhẹ nhàng. Bây giờ ta vẫn còn một cái thử thách rất là quan trọng nữa. Thử thách này nó sẽ quyết định được sự thắng thua của ba đội. Chà, hồi nãy nó dễ hơn, còn này khó hơn. Cái này là... em nghĩ giống như trong phòng tập gym mình dỡ cái bánh xe lên rồi. Không, đây phi tiêu nè. Đứng mình phóng phi tiêu, bể hết mấy bong bóng là xong. Em tay dài hơn chị, em xa đi. Em chọn việc nặng nhọc dài dặn chút đi. Còn chị chỉ biết là khả năng chị từ đây. Đó, tức là chị sẽ giải quyết cái hồng, cái trắng và cái xanh lá. Đúng không? Qua 3 phút mà không bể hết thì không có quyền ưu tiên. Rồi. Đơn giản vậy thôi. Rồi. Chuẩn bị 3 phút. Bắt đầu. Anh đang đi phóng. Trời ơi, hay vậy Quanh. Trời tôi. Kiều Quanh đã xuất phát. Ôi trời ơi, hay vậy Quanh. Hay rồi nha. Hay hơn. Hay chứ giỡn hoài. Hay hơn ta. Trời ơi, hay quá Đình Hiếu. Đó, được rồi. Như vậy là chúng ta được 3 cái rồi. Còn 3 cái nữa. 3 phút nha. 3 phút không phải là muốn làm nhiêu làm nha. Hay rồi. Hay quá Hiếu. Để em. Xuất sắc. Xạ thủ xuất sắc luôn. Lụm đi. Kiều Quanh lụm phi tiêu đi. Lụm phi tiêu đi, đúng rồi. Xài được hả? Nhanh lên. Lụm nhiều vô. Lụm hết. Rồi phóng tiếp đi. Còn có 2 cái đó. Nó bể. Ôi trời ơi. Hay vậy ta. Trời ơi. Trời ơi, tôi chưa thấy mà ai giỏi bằng hai người này trời. Trời ơi. Mà chắc hên đúng không ơi? Không có hên mà là ý chí. Cái này em Kiều Quanh
Hiếu, cố gắng phóng vì các anh, các chị, các cháu. Các cháu, các chị cố lên. Rồi, chúc mừng các bạn. Như vậy là quyền ưu tiên mở ra luôn. Ôi, được giảm 20 quả bóng tennis. Wow. Chúc mừng. Tức là 20 quả bóng là làm cực lắm chứ bộ. Và bây giờ nhờ quyền ưu tiên này mà ba đội chơi sẽ nhẹ nhàng hơn. Chúng ta đến với thử thách cuối cùng trong ngày hôm nay để phân xem đội nào sẽ bước vào vòng đặc biệt của mái ấm gia đình Việt. Xin mời. Thưa quý vị, chắc chắn quý vị cũng đang hồi hộp chờ đợi cái phần thử thách này. Nó rất là quan trọng đối với bà cháu. Đội về nhất sẽ bước vào vòng đặc biệt. Đội về nhì sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Đội về 3 sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Đấy, thành ra con phải nỗ lực hơn hồi nãy rất là nhiều nha. Bây giờ trong ba cái nắp này có số 1, số 2, số 3. Ai bốc số 1 thì trước, số 2 thi nhì và số 3 thi sau. Bạn này thấp nhất thì ưu tiên lúc trước. Vi. Số 1 ngon lành. Số 1 thi trước. Rồi tới Trúc. Số 3 thi cuối cùng. Vậy là Như là số 2 thi ở giữa. Bây giờ thì cô Kiều Anh cùng với chú Đình Hiếu sẽ cùng với các con cầm trái banh tennis này chui qua đây. Cho đứng ngay vị trí cái cầu khỉ này. Mình sẽ phóng cái banh làm sao mà nó quay cái bảng là được. Tại thí dụ nha, chúng ta dùng hết sức mình nè, các con coi nè. Chúng ta thảy thế này, mạnh lên. Đó là 1. Nếu như trong vòng 16 bảng này được quay thì như vậy hết. Chúng ta dừng thời gian lại. Đội nào có thời gian thấp nhất đội có cơ hội bước vào vòng trong. Rồi 2 đội còn lại vào trong kia ủng hộ. Vi sẽ là người tham gia đầu tiên. Số mấy? Số 0. Số 0 nha. Khi nào làm xong 16 bảng đó, mình bấm đồng hồ dừng lại. Tất cả sẵn sàng xuất phát nha. Chúng ta không chậm một giây nào cả. Chúng ta chinh phục từng giây từng phút nha. 3, 2, 1, bắt đầu. Con cô Anh này, con cô Anh đồ nè con. Rồi vô luôn, vô luôn, vô luôn, vô luôn, vô luôn, đi, vô luôn. Đó, vô luôn, vô luôn. 1. Hay lắm Kiều Anh. 1 rồi, con phải canh cho nó kỹ. 2. 2 rồi đó. 3. Hay lắm. Hay quá Kiều Anh. Trời ơi. Vô. Trời ơi, vô. Rồi ráng đi. Còn mấy băng nữa thôi. Trời ơi. Vô. Còn 4 bảng nữa. Con lượm banh gì để ngay đó cho mấy cô mấy chú trời. Giờ hết bò rồi. Rồi cứ thế mà phóng. Vô. Vô. Còn 3. Vô. Còn 2. Cái màu xanh đây nè. Vô. Còn 1. Vô. Như vậy là xong rồi thưa quý vị. Chúc mừng cho em Vi. Như vậy là đội của em Vi đã hoàn thành. Đồng hồ đã dừng lại. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với đội thứ 2 trong mái ấm gia đình Việt. Như vậy là chúng ta chứng kiến được thử thách dành cho bạn Vi rồi. Bây giờ tới bạn Như nha. Con có nhiệm vụ chạy thật nhanh thôi, lấy bánh thôi. Còn nhiệm vụ còn lại là giao trọng trách cho chú Hiếu với cô Anh nha. Tại con đau tay mà đừng có. Bây giờ con muốn đi trước hay là ai tay trước? Con sao rồi? Tay thôi con cô sao? Anh vẫn đi trước cho. Cái tay con sao rồi? Cái tay cái bạn tay ấy là bạn đang 2 bị tật ngón á. tật á các bạn. Thật ra là cũng hơi khó. Không, con cầm banh. Rồi. Con đi sau cùng. Cô Anh tới chú Hiếu rồi tới con. Rồi con kiểm tra đồng hồ đi Như. Dạ, không giây. Không giây nha. Rồi chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Rồi đi mau lên nhanh, càng nhanh càng tốt. Vẫn như thế. Đội quân của chúng ta phải bắt chiến bá thắng nào. 1. Đó. 2. Được rồi. Trời ơi. 2 rồi đó. 3. Trời ơi. Mới có 3 thôi. 4. Hay lắm Như. Giỏi. Xuất sắc, giỏi lắm Như ơi. 4. Trời ơi, sao nó ngay khung vậy vậy? Ôi trời ơi. Nào còn những cái 9. Hay lắm Như ơi. 9 rồi. Trời ơi.
Như giỏi. Hết banh này là lụm thôi chứ không chạy lại nữa nha con. Vô. Hay quá. Vô. Cố lên. Ráng lên. Quay xong cô lụm banh nha. 3 cái nữa. Ôi. Trời ơi. Còn 2 cái. Còn 2 cái nữa. Vô. 1 cái nữa. Cái nào? Đây nè. Lên chút xíu. Vô. Tuyệt vời. Xuất sắc luôn. Như vậy là chúng ta đã vượt qua thử thách dành cho em Như. Xin mời quý vị đến thử thách cuối cùng dành cho em Trúc. Bây giờ còn một mình bạn Trúc thôi. Hôm nay là nỗ lực, cố gắng, chiến thắng mới là quan trọng con ha. Dạ. Rồi, cái game này chú đặt niềm tin vào con. Vì chú thấy cái làn da của con nó mạnh mẽ nè. Cái có vẻ con kiệm lời, có ít giao tiếp, thì con hãy biến cái sự ít nói của con thành cái hành động mạnh mẽ con. Con phải bản lĩnh lên con nha. Rồi, chuẩn bị. Con đọc đồng hồ chú Quyền Linh đi. Số 0. Số 0 nha. Khi bắt đầu chú Quyền Linh sẽ bấm 3, 2, 1, bắt đầu. Đi, nhanh lên. Con đi, chú đi đắp kìa. Đồng hồ đã chạy và công việc bắt đầu tiến hành. Thử thách thứ 3. Vô. 1 cái. 2. Giỏi. Wow, giỏi. Đi xíu đi con. Cái họng đó đúng rồi. Wow, good. 9 rồi. Chút xíu nữa là tôi hiểu nhan sắc tôi rồi đó. Trời ơi. Để tôi. Định hiệu nào. Đúng rồi, lượm banh đi. Rồi, lượm banh chọi vô. Chọi nhanh đi. 2 cái đầu và 2 cái cuối. Lượm banh đi con. Chưa được. Nó phải quay mới được. Tay chưa quay. 2 góc á, 2 cái cuối góc á. Quay chưa rồi. Còn 1 cái nữa thôi. Wow. Xuất sắc luôn. Như vậy là đội cuối cùng đã hoàn thành thưa quý vị. Còn bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu công bố kết quả. Thử thách đã hoàn thành xuất sắc. Có thể nói là ngày hôm nay phải cảm ơn những giọt mồ hôi của Kiều Anh, Đình Hiếu. Và cũng cảm ơn các con cũng đã nỗ lực nhiều hơn trong cuộc sống này. Một lần nữa thì cho một tràng pháo tay vì sự nỗ lực của tất cả chúng ta trong ngày hôm nay. Trước khi công bố kết quả thì cô Kiều Anh có muốn nói gì về các cháu và chú Đình Hiếu cũng muốn nói về các cháu hay không? Ngày hôm nay có thật sự đến đây lắng nghe câu chuyện của ba hộ gia đình, được đồng hành với các em để tham gia trò chơi. Lúc này mồ hôi đổ là không còn chỗ nào để khô nữa đó. Nhưng mà cảm thấy những giọt mồ hôi ngày hôm nay rất vui, bởi vì mình góp được phần vào trong cái hành trình của các bạn. Bây giờ thì trước khi anh Quyền Linh công bố kết quả thì Đình Hiếu không biết là thứ tự của các hộ gia đình sẽ như thế nào. Thôi thì ngày hôm nay có mặt ở đây xin được góp một phần nhỏ bé vào cái đội nào mà không may giải ba ngày hôm nay. Xem như là Đình Hiếu có lỗi bởi vì không giúp cho các bạn có thứ hạng cao hơn được. Xin được ủng hộ cho gia đình nào về thứ ba ngày hôm nay 3 triệu đồng tiền mặt, xem như sự chia sẻ và góp vui. Rồi, cảm ơn Đình Hiếu rất là nhiều. Ngoài những giọt mồ hôi đổ ra mà các bạn đã góp thêm một cái phần về kinh phí nữa thì tuyệt vời quá. Cảm ơn. Mời Kiều Anh. Thì Kiều Anh cũng một lần nữa rất là cảm ơn chương trình. Từ nãy giờ á, Oanh xem tất cả các clip đầu tiên vô á, Oanh cố gắng kìm nén, dặn lòng là không được xúc động để mình còn sức, tức là vào sức lực của mình, vào cách chơi của mình mà các đội sẽ nhận được cái phần thưởng. Oanh cũng là một cái duyên, hôm nay chương trình mời đến để được gặp 3 hoàn cảnh khó khăn trong tất cả muôn vàn hoàn cảnh đang khó khăn khác, đang chờ tất cả những người may mắn như chúng ta chung tay chung lòng trên khắp mọi miền đất nước. Cho nên là Oanh rất là vui. Oanh cũng giống như Hiếu, ngày hôm nay Oanh cũng sẽ xin dành phần thưởng cho đội nào mà kém may mắn hơn trong 3 đội. Oanh gửi 5 triệu tiền mặt. Cảm ơn Kiều Anh. 5 triệu và Đình Hiếu 3 triệu dành cho đội nào kém may mắn nhất. Và bây giờ chúng ta công bố thì sẽ biết được đội nào sẽ bước vào vòng đặc biệt.
Đội về 3 có thời gian cao nhất là 9 phút 21 giây. Đội có thời gian thấp nhì là 9 phút 13 giây, hơn nhau có 8 giây thôi. Đội có thời gian thấp nhất là 8 phút 17 giây. Thưa quý vị, đội nhận được giá trị giải thưởng 15 triệu đồng là đội về 3. Đội có thời gian cao nhất thuộc về MV. Dạ, chúc mừng gia đình con. Hôm nay chị phải vui chứ không có khóc nữa. Mình có giá trị 15 triệu đồng, cộng với Đình Hiếu 3 triệu là 18, Oanh 5 triệu 23 là 23 triệu. Dạ. Con cảm ơn cô anh chú Hiếu vì đã giúp con trong một phần sức mạnh để con có thể vượt qua cái nỗi đau bước che về bà ngoại của con. Nhưng sao con lại khóc? Con mừng. Cảm ơn, con mừng hả? Giọt nước mắt mừng. Chú Quyền Linh sẽ làm tròn số luôn, tặng thêm 7 triệu là 30 triệu cho gia đình con luôn, để nó gánh bớt những cái khó khăn trong gia đình con nha. Mong rằng trên cái con đường mà tụi con đi đó sẽ bớt chông gai hơn. Chú chúc cho ba mẹ con khỏe nè, bình an và luôn luôn gặp nhiều điều may mắn con nhé. Còn lại 2 gia đình. Đội về nhất trong ngày hôm nay sẽ là đội bước vào vòng đặc biệt, và đội về nhì sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. 20 triệu đồng thuộc về gia đình em Như. Con thấy thế nào Như? Con thấy vui. Con thấy vui. Con có tiếc một điều gì không? Dạ có. Con cũng đã nỗ lực hết sức mình, cũng may mắn đó. Nhưng mà bạn Trúc lại may mắn hơn. Bác ơi, với 20 triệu đồng đó thì mình sẽ làm gì? Dạ, trước tiên thì cho em xin cảm ơn chương trình và cảm ơn Quỳnh Linh với hai nghệ sĩ đã hỗ trợ cho gia đình. Gia đình cũng mong ước là cho cháu có cái xe để cháu đi học. Tại vì từ ở nhà mà ra trường là 15 cây số, mà đường rất khó đi. Mà mỗi một buổi sáng mà chở bé đi thì về là trễ, là muốn đi làm cho người ta cũng rất khó khăn. Còn rồi lo cho cháu học vậy thôi. Ủa bây giờ đi học bằng gì? Dạ, mỗi sáng đi thì bác phải chở đi. Bây giờ có 20 triệu rồi. Dạ. Mình sẽ mua cho bé chiếc xe. Dạ. Chú Quỳ Linh sẽ tặng cho Như thêm 5 triệu nữa. Cảm ơn. Em cũng vậy. Em cũng xin phép chương trình và anh Linh đi thì ba hoàn cảnh đều đáng thương như nhau quý vị. Nhưng mà luật chơi thì phải có người nhiều, người ít. Đó là chuyện thắng thua. Kiều Oanh cũng muốn tất cả đều vui trong cái niềm vui bằng nhau hết. Oanh cũng xin tặng thêm được 5 triệu nữa để thành 30 triệu để bằng bên đây. Bây giờ tuyệt vời. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Ở đây món quà không quan trọng, quan trọng là tấm lòng của các bạn. Chúc mừng con. Cảm ơn Kiều Oanh và Đình Hiếu rất nhiều. Còn bây giờ thì bạn Trúc sẽ là người bước vào vòng đặc biệt. Hy vọng rằng cái con số may mắn nó sẽ khá chút xíu ha. Chúng ta cho một tràng pháo tay để cảm ơn tình cảm của Đình Hiếu và Kiều Oanh. Chúc mừng hai gia đình. Thưa quý vị, còn bây giờ Quỳnh Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ đến với những mạnh thường quân trong ngày hôm nay. Những mạnh thường quân rất đặc biệt đang xem chương trình và đến đây để chia sẻ cùng với ba gia đình. Xin mời các mạnh thường quân bước vào trường quay. Thưa quý vị, đây là những mạnh thường quân ở Đồng Xoài, Bình Phước luôn. Đó. Rồi chị có thể giới thiệu về mình đi chị. Dạ, xin chào mấy ấm gia đình Việt với lại tất cả chị em có mặt trong đây. Chào Quyền Linh và Kiều Oanh và Đình Hiếu và ba gia đình. Thì tôi là Út Kim Sang. Hôm nay có một cái duyên là ngưỡng mộ Quyền Linh quá. Đọc trên mới thấy được em Quyền Linh làm. Thì thôi hôm nay cũng cầu chúc cho Quyền Linh có nhiều sức khỏe để mà giúp cho những mảnh đời bất hạnh được vươn lên. Dạ, xin cảm ơn chị nhiều. Dạ, mời chị tặng quà cho ba gia đình. Đó.
Cảm ơn chị. Rồi, xin mời chị giới thiệu về mình. Dạ, mình là Minh Lan. Ngày hôm nay cũng nghe chương trình đến đây làm thì cũng có đến chia sẻ một chút cho ba nhân vật. Cũng chúc cho ba nhân vật, ba chị em với lại gia đình mình vươn lên trong cuộc sống và bình an để lo cho các cháu. Và chúc cho gia đình mình mãi mạnh khỏe. Và cảm ơn chương trình. Dạ. Cảm ơn anh. Mời chị ạ. Rồi, một mạnh thường quân thứ ba là đồng nghiệp của tôi, đạo diễn Thành Công, quê ở Bình Phước luôn. Rồi, mời anh đạo diễn Thành Công. Trước hết là xin chào quý vị. Hôm nay tôi về quê thăm gia đình thì hay tin Mái Ấm Gia Đình Việt có những anh em đồng nghiệp mình làm trong này. Tôi cũng dành thời gian đến thăm anh em và chia sẻ với các cháu. Chú có phần quà nhỏ nhỏ, hy vọng cũng một phần nào đó giúp cho các cháu có thêm cái động lực học tập. Mời đạo diễn Thành Công. Đó, 3 cái bao thơ cùng với 3 phần quà dành cho các cháu. Tuyệt vời, một tràng pháo tay dành cho các mạnh thường quân thưa quý vị. Cảm ơn những tình cảm đó. Và trên sóng truyền hình quý vị cũng thấy rằng số tài khoản của 3 gia đình đang chạy trên đó. Và nhớ vào website maiomgiadinviet.vn để tìm hiểu rõ từng gia đình để chia sẻ quý vị nhé. Cảm ơn quý vị. Một lần nữa cảm ơn tất cả mọi người, các mạnh thường quân. Chúc tất cả chúng ta thật nhiều sức khỏe, thành công rực rỡ và bình an. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ theo chân của đội em Trúc đến với vòng đặc biệt Mái Ấm Gia Đình Việt. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Rất vui chào đón em Trúc đến vòng đặc biệt của Mái Ấm Gia Đình Việt. Tôi sẽ công bố luật chơi. Chúng ta sẽ cầm cái vòng đó, đi qua bên phía này từng vòng, đi qua mình thảy lọt hết vô mấy kia là xong. Nếu như mà vượt qua thử thách 1 phút 30 giây, chúng ta sẽ rút được 8 bản logo. Ôi. Nếu 2 phút Trúc có 6 bản. Nếu mà 3 phút thì Trúc có 4 bản logo. Nếu mà 4 phút thì Trúc có 2 bản logo. Nếu mà 5 phút thì Trúc có 1 bản logo. Nếu mà 10 phút thì vẫn có 1 logo. Nếu mà qua 11 phút là Trúc không có bản logo nào hết. Bây giờ chúng ta bắt đầu cuộc hành trình đi tìm logo. Thời gian dành cho em Trúc và 2 thành viên Kiều Anh và Đình Hiếu. Bắt đầu. Phải chi dò thử thách cuối cùng. Dò tôi người mẫu đỡ quá. Chết tôi. Thử thách cuối cùng rồi. Cố lên. Hey. Vô. Xuất sắc. Nào, bình tĩnh. Bình tĩnh. Cái này bình tĩnh. Đó. Nhưng mà tất cả các hơi cây khó chút xíu hơn hồi nãy nha. Cái vòng này nó nhẹ quá, từ từ bình tĩnh lại. Cái vòng này nó nhẹ quá. Không được. Cố lên. Hết mình đi lượm vòng như hồi nãy. Không được. Khó kìa. Khó quá. Rất khó. Đúng rồi, lên chút đi, đúng rồi. Quá đúng. Cố lên nào. Khó quá. Khó lắm không dễ đâu. Đó. Ráng đi, ráng nhanh lên, nhanh lên. Nghe luôn đi. Nó gần luôn đi. Cho nó gần luôn. Cho nó gần luôn đi đó. Ôi trời ơi. Ôi trời ơi. Nhanh lên, nhanh. Nó rất khó. Đó. Đó, vô rồi đó. Vô rồi đó. Sát luôn rồi đó. Hết chưa? Hết vòng chưa con? Lụm đi, lụm hết vòng rồi lụm. Lụm đi Hiếu, hết rồi Hiếu. Cái vòng này nó nhỏ quá. Hiếu, lụm Hiếu. Sát luôn vậy đó. Đó. Sát bên luôn rồi đó. Sát bên luôn rồi đó. Đó, trời ơi, vô quá trời đất rồi, hay quá. Quá trời hay luôn. Vô luôn, quá trời hay luôn. Hay dễ sợ luôn. Trời ơi, mấy bạn này chơi hay quá ta. Ráng chút xíu nữa. Vô, bỏ vô.
Nhanh lên. Hết rồi. Hết rồi. Hết. Bấm đồng hồ. Thôi Trần Giang. Thôi ơi trời. Vậy rồi chơi gì nữa? Tao cầm tao bỏ vô luôn. Chơi gì nữa? Ví dụ này vô 3 cái hay 5 cái thì còn tính được. Vô hết tao vô không nổi. Tính vô hết là nó nhẹ quá. Ví dụ như 1 cái thôi. Rồi. Ủa thì vô đó. Vô được nhiều. Rồi chúng ta cho anh thầu tay chúc mừng cho đội chơi. Rồi bây giờ nè, con nhìn đồng hồ, con đọc lớn lên cho chú Quyền Linh. Số mấy? Số 4. 4 phút 05 giây. Như vậy là gia đình em Trúc nhận được 2 logo của máy ấm gia đình Việt. Chúc mừng. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Một niềm vui phải nói là không bao giờ quên. Đó là hạnh phúc của các em nhỏ ngày hôm nay được hỗ trợ. Đặc biệt là hôm nay là em Trúc, mình không biết bao nhiêu, nhưng mà đến đây thì chú Quyền Linh cũng như các cô chú cũng rất là vui rồi. Hy vọng gia đình chúng ta sẽ gặp may mắn ở 2 logo. Thôi mời chị, chúng ta chọn logo đầu tiên. Dạ em xin chọn số 4 ạ. Số 4. Rồi mời số 4. Mời chị với lại Đình Hiếu ra đây rút số 4 cho nó ấy nào. Hiếu với lại chị gái, chúng ta để tay vào đây, mình rút nhẹ nhàng ra. Nếu mà rút từ bên đây qua là mình đếm càng nhiều số 0 là lòng mình phơi phới nghe. Nhiều số 0 đúng không? Hoa Sen Home, hệ thống vật liệu và xây dựng. 5 số 0, 6 số 0, 1, 2, 3. 10 triệu đồng. 10 triệu đồng, trời ơi. Thật ra trong hoàn cảnh của gia đình chị ngày hôm nay thì 10 triệu nó cũng là con số tương đối lớn. Chúc mừng chị nha. Bây giờ còn một bản logo nữa. Mọi người muốn số mấy nè? Số mấy? Kiều Oanh số mấy? Số 3. Số 3. Đình Hiếu số mấy? Theo quan điểm của em, kế cái số 10 là phải số nó phải bự hơn số 10. Không bao giờ hai số kế nhau mà nó bằng tiền nhau, nó phải từ số 2 trở lên đúng số không? Số 2 hay số 3 gì đó, nhưng mà số 3 đi con, cho nó kế bên số 10, không bao giờ là số 10 nữa đó. Kiều Oanh số mấy? Số mấy con? Số 3. Số 3. Số 3. Khán giả số mấy đưa tay lên? Bên đây số mấy? Mở số 3. Kiều Oanh, chị Trúc, chị Đình Hiếu ra đây. Nào, con trai ra đây luôn. Chú Hiếu cùng rút cho nó đầy nhiều sức mạnh coi. Hoa Sen Home, hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng. Ý, chắc chắn là phải lớn hơn số 1 rồi. Đúng rồi. Chị muốn số mấy chị giờ nè, chị muốn số mấy? Số 5 ạ. Số 5 hả? Rồi, bà là đây. Số 5. Bà là đây. Số 5. Bà là đây. Số 5. Yeah. Số 5, tuyệt vời, tuyệt vời. Số 5 là 50 triệu. Như vậy là hôm nay gia đình của em Trúc có 60 triệu đồng. Vui chưa Trúc? Dạ vui. Đấy, bây giờ con cười đẹp nè. Bây giờ mới thấy nụ cười của Trúc đó. Thương quá, lúc mình nói 50 triệu nữa. Vậy đó. Đó, có bao giờ gia đình mình có số tiền 60 triệu này chưa? Dạ chưa. Chị thấy sao? Dạ em thấy vui ạ. Vui. Trời, Trúc nó cười tươi thấy thương ghê không? Con cảm xúc thế nào Trúc? Nói mọi người nghe đi. Cảm xúc của con rất là vui. Rất là vui. Con muốn nói điều gì không con trai? Nói đi, mạnh mẽ lên, mình là trụ cột tương lai gia đình mà. Con thấy thế nào nói đi nào. Bây giờ mình có tiền rồi, bây giờ mình sửa cái gì trong nhà? Giờ con muốn sửa cái gì? Sửa nhà. Sửa nhà đó. Chú Linh nghĩ rằng là 60 triệu này nó không phải là số lớn với nhiều người, nhưng với gia đình con trong lúc này nó là con số rất lớn. Đúng. Nó sẽ giúp cho cái con đường học hành của các con, tương lai các con sẽ sáng hơn chút xíu. Một lần nữa thì chúc mừng chị và hai cháu. Cầu mong tất cả mọi điều tốt đẹp nhất. Và một tràng pháo tay để chúc mừng cho gia đình của em Trúc 60 triệu đồng. Bây giờ Quyền Linh xin mời cả ba gia đình chúng ta ra đây để nhận giá trị giải thưởng của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Khi mới đến đây thì cả ba gia đình đều giới thiệu chúng tôi một cái bức tranh màu đen quá. Nó không một chút ánh sáng nào cả. Sau khi kết thúc chương trình, chúng tôi thấy rằng có nhiều ánh sáng cuối đường hầm đã mở ra với ba gia đình chúng ta. Còn bây giờ sẽ là phần thưởng dành cho ba gia đình. Đầu tiên xin mời Kiều Oanh. Kiều Oanh xin được trao cho em giải 3 cho chị và hai cháu. Giải 3 với số tiền 15 triệu đồng
Và Oanh cũng xin góp chút xíu cái tình cảm của Kiều Oanh vào trong đây. Cái sức nhỏ bé là hồi nãy là 5 triệu. Và Oanh mong là với số tiền này nó không lớn nhưng nó cũng không nhỏ so với gia đình mình từ trước đến nay. Oanh cầu mong chị sẽ may mắn hơn nữa, nhiều sức khỏe, rồi hai đứa cũng vậy, phải thương mẹ và mỗi đứa phải đỡ đần mẹ, bất cứ việc gì đỡ đần được là đỡ đần hết để giúp đỡ mẹ. Nói chung ba mẹ con sẽ cùng nhau đồng lòng đùm bọc nhau để mà đi tới một tương lai tốt đẹp hơn nha. Rồi, cảm ơn Kiều Oanh. Xin mời Đình Hiếu. Ngày hôm nay Đình Hiếu rất vui được trao bảng tiền dành cho gia đình về thứ nhì với tiền thưởng của chương trình là 20 triệu đồng. Hy vọng rằng cái cuộc sống gia đình mình sẽ đỡ vất vả hơn, chúc cho gia đình mình mạnh mẽ hơn và vượt qua khó khăn trước mắt. Cảm ơn Đình Hiếu. Xin mời đại diện công ty cổ phần nhựa Hoa Sen ông Phạm Quỳnh Thanh Duy sẽ trao số tiền thưởng 60 triệu đồng cho gia đình em Trúc. Tôi xin đại diện công ty cổ phần nhựa Hoa Sen xin trao gia đình chị 60 triệu đồng. Hy vọng với số tiền này em có thể được tiếp tục đến trường và thực hiện ước mơ của mình. Hy vọng gia đình mình thật nhiều niềm vui và sức khỏe. Xin cảm ơn. Thật là tuyệt vời thưa quý vị. Hãy vỗ tay lớn lên nữa để chúng ta chúc mừng cho cả ba gia đình ngày hôm nay. Gia đình em Vi mặc dù về ba nhưng đã nhận số tiền là 30 triệu đồng. Và gia đình về Nhi, gia đình của em Như, một hoàn cảnh cũng khó khăn, cũng nhận được 30 triệu đồng. Và gia đình về Nhất ngày hôm nay nhận được 60 triệu đồng. Đó là một kết quả rất là tuyệt vời. Đó là những tình cảm mà chương trình cũng như tất cả mọi người dành cho ba gia đình ngày hôm nay. Và quý vị ơi, hãy chia sẻ một chút gì đó cho ba gia đình nhé. Số tài khoản của ba gia đình em Như, em Vi và em Trúc vẫn đang chạy trên màn hình. Quý vị muốn chắc chắn hơn, chúng ta hãy vào website của chương trình, đó là maiomgiadinviet.vn, tìm hiểu rõ mỗi gia đình như thế nào để được chia sẻ chính xác quý vị nhé. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi Mái Ấm Gia Đình Việt. Chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty truyền thông Bi thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ Đình Hiếu, Kiều Oanh và ba gia đình ngày hôm nay cùng Quyền xin nói lời chào tạm biệt. Hẹn gặp lại Mái Ấm Gia Đình Việt. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng Mái Ấm Gia Đình Việt. Mái ấm gia đình, vẹn nguyên con không thể quên. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhớ sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con vào, từ nay con bình yên. Mái ấm gia đình. Đón xem Mái Ấm Gia Đình Việt phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 và 20h45 trên kênh YouTube Golden Moon Network.